Chẳng chấp đừng nhà anh cứ
cứ đi bằng chân đất không sao. Trưởng đoàn thần nhất lũ nhóc mang bên giống qua đây em cần tất lâm vô miền Tây không có như không phải dễ. Chỉ cần gặp đầu anh luôn luôn cho phải lễ ba con lối sớm hôm bữa em tai ghế một đời yên ngắm khi có được chàng trai quê. Vậy nào người ơi ga ngay dậy đi dậy đi nè dậy ăn cái gì cho nó. Ngồi mình lên xe qua tới thưa mẹ cha một bài ca hay bên nhà cất thông gia. Mời em đi về quê anh treo xuống ba lá ngoài xà đá ngoài hồ cá mình cùng ta. Được nhìn em luôn cười vui là đời anh mãi luôn an bình. Muốn em là má của con anh là sao đây. Muốn em là con của tía má anh lóng dài. Nhất bái thiên địa nhị bái cao đường phù thề giao mãi đêm nay ta say ta mãi. Qua ngàn gian nan giờ đây đã đến lúc rồi. Chúng ta chung một nhà thôi. Nơi đâu bình yên bằng tình yêu của anh đối với em không một câu dối gian. Muốn em là má của con anh là sao đây. Muốn em là con của tía má anh lâu dài. Nhất bái thiên địa nhị bái cao đường phù thề giao bái đêm nay ta say ta mãi thắng hai. Thôi lên kiều quá với anh. Đời này được có bao lâu yêu mình em mãi thôi. Họ hàng mình kết thông gia ông bà ta sẽ vui. Thiệp hồng ngày cưới trao tay ta sẽ xứng nhau mình ơi. Còn ông từ làng bên đã kết hôn kìa. Em ok là anh sẽ rước em về. Mình thừa ba má tính cái chuyện trầu cao. Một lòng son sắc nguyện trọn đời mình bên nhau. Xinh tươi hồn nhiên lứa tuổi trăng tròn. Anh 25 tuổi xuân cũng đã hao mòn. Bảo phong ba chẳng lo ta sát giai kề. Thật tha chất phát đầm tình chàng trai quê. Còn gì mà tính em ơi thôi lên kiều quá với anh. Đời này được có bao lâu yêu mình em mãi thôi. Họ hàng mình kết thông gia ông bà ta sẽ vui. Thiệp hồng ngày cưới trao tay ta sẽ xứng nhau mình ơi. Quê hương anh đồi xanh bát ngát yên bình. Quê hương em cỏ hoa thơm ngát hương tình. Xe tôi duyên thành đôi hai đứa chúng mình. Mang kiều hoa anh tới đưa nàng mà về dinh. Em xinh tươi hồn nhiên lứa tuổi trăng tròn. Anh 25 tuổi xuân cũng đã hao mòn. Bảo phong ba chẳng lo ta sát giai kề. Thật tha chất phát đầm tình chàng trai quê. Còn gì mà tính em ơi thôi lên kiều quá với anh. Đời này được có bao lâu yêu mình em mãi thôi. Họ hàng mình kết thông gia ông bà ta sẽ vui. Thiệp hồng ngày cưới trao tay ta sẽ xứng nhau mình ơi. Quê hương anh đồi xanh bát ngát yên bình. Quê hương em cỏ hoa thơm ngát hương tình. Xe tôi duyên thành đôi hai đứa chúng mình. Mang kiều hoa anh tới đưa nàng mà về dinh. Còn gì mà tính em ơi thôi lên kiều quá với anh. Đời này được có bao lâu yêu mình em mãi thôi. Họ hàng mình kết thông gia ông bà ta sẽ vui. Đưa rượu, mà đưa rượu đi chút, đưa rượu, rót cái rượu đi.
Rồi cũng mời hai ông nhậm rượu cho họ nhà trai xin phép cái lễ nhập gia. Chào nghe. Tình anh và tình em bên mái tranh, gian khó không lo em hãy yên tâm vì đã có anh đây.
câu hò này dành tặng em đó mình ơi. Năm tháng trôi qua nhưng tình ta vẫn luôn bằng nồng thiết tha, hai chữ phu thê mình cùng say đắm tới duyên ta kết chúng lòng đồng lúa trâu bông. Nghe hương quách tình thương dưới mái nhà, con gái ngoan hiền bên mâm cơm chiều thưa má thưa bà. Được em có phải vô duyên trời mà cưới được nàng ba đền con phước. Trước em được là anh cũng rước luôn, mà cưới em được thì anh cũng cưới luôn. Vì lỡ cũng lắc gặp nhau rồi, ai nỡ đành mỗi đứa một nơi. Tình đã cũng đã trao rồi, mình không thành thì phí duyên trời. Bao lần gặp nhau tình đã trao, không biết em thấy anh thế nào. Anh chẳng ngọt ngào nhưng em gật đầu, tình này anh trao em thấy sao. Mình cùng bên nhau mai về sao anh nữa mang đến em cao trầu. Em có bằng lòng anh làm chồng trọn đời che chở em hồng nơi cánh đồng xanh. Tình anh và tình em bên mái tranh, gian khó không lo em hãy yên tâm vì đã có anh đây rồi. Có như cầu kè đưa tình ta đến bên bờ yên ngầm. Câu hát câu hò này dành tặng em đó mình ơi. Năm tháng trôi qua nhưng tình ta vẫn luôn bằng nồng thiết tha, hai chữ phu thê mình cùng say đắm tới duyên ta kết chúng lòng đồng lúa trâu bông. Nghe hương quanh tình thương dưới mái nhà, con gái ngoan hiền bên mâm cơm chiều thưa má thưa bà. Nghĩa năng tình son đêm chung chẳng gối bên nhau xuống đời, một lòng một dạ sắt son gian lao nguy khó đôi lòng không đôi. Nơi cánh đồng xanh tình anh và tình em bên mái tranh, gian khó không lo em hãy yên tâm vì đã có anh đây rồi. Có những câu kè đưa tình ta đến bên bờ yên âm. Câu hát câu hò này dành tặng em đó mình ơi. Hai chữ phu thê mình cùng say đắm tới duyên ta kết chung lòng đồng lúa đầu bông. Nghe hương quanh tình thương dưới mái nhà, con gái ngoan hiền. Đúng rồi, trước hết em bưng một ly trước đưa cho bà nội coi. Em đưa hai tay, bà nội nhận một tay giùm con ạ. Dạ, đi qua bên kia. Rồi rồi, bà nội dịnh đó đi, bà nội dịnh đó đi. Một ly kế tiếp nữa đưa cho bà ngoại cưng. Rồi em đứng sát vô bà ngoại coi, đứng sát vô bà ngoại cưng. Rồi bà ngoại nhận một tay đi, bà ngoại dĩnh một tay thôi bà ngoại. Lấy cái cây này xuống giùm con. Dạ dạ. 1, 2, 3. Dạ phân nội ơi, nội tháo mắt kiến được không nội? Mắt kiến chá không thấy mắt bà nội ơi. Rồi con làm lại nha. Ừ cộng ly rồi, không tay được rồi, chị được rồi. Bời bà kéo áo của nội thẳng xuống rồi bà. 2, 3, dạ rồi. Rồi con mời bà nội với bà ngoại cũng nhắm mo nhậm lễ cho cháu mình hưởng cái đức á. Bà cũng hỏi ý kiến bà nội bà ngoại là cho mình cho cháu là xá hay là lại à? Hay là chế luôn ạ? À? Chế luôn ha, rồi tiếp đi là cưng, tiếp đi để xuống à. Rồi vậy là cảm ơn phần bà nội với bà ngoại đã xong à. Giờ cho con ba với ông ngoại cũng nhận ly rượu đi. Kế tiếp ly nữa cho ông ba luôn. Bà dạy tục áo cho ngoại lại cái mà. Rồi ngoại ơi, nhìn ra con nha ngoại ơi. Rồi mà hai ông cũng ly nhậm lễ cho cháu mình nè. Rồi chú Bảy ơi, cũng cúi đầu cảm ơn ông ngoại với ông ba đi ha. Rồi cúi đầu cũng chế cúi đầu đi à. Rồi vũ rồi. Rồi nhìn nhìn lên ly rượu nhìn ra con nha. Rồi chú ba ơi nhìn con nè. Bên đây 1 2 3 1 2 3 dạ rồi. Rồi nhậm lễ cho cháu mình thì chú ba ơi uống đi, chú ba mời chú ba uống à. Rồi nhìn lên đi ngủ của ba, nhìn ra anh nè, đúng rồi. Rồi cô nhìn ra con nha, cười tươi nha. 1 2 3 1 2 3 dạ rồi. Bốn đâu vô ngồi coi. Không có quà đâu.
ngoài năm chị. Rằng anh yêu em nhiều không, anh không biết phải nói thế nào để đúng với cảm xúc trong lòng. Khi anh nhìn em là anh thấy cuộc đời anh, là quá khứ và cả tương lai, là hiện tại không bao giờ phai. Tình yêu trong anh vẫn thầm lặng nhưng không có nghĩa không rộng lớn, chỉ là anh đôi khi khó nói nên lời, mong em hãy cảm nhận thôi. Cao hơn cả núi, dài hơn cả sông, rộng hơn cả đất, xanh hơn cả trời, anh yêu em, anh yêu em nhiều thế thôi. Vượt qua ngọn gió, vượt qua đại dương, vượt qua cả những áng mây thiên đường, dẫu có nói bao điều, cảm giác trong anh bây giờ có lẽ hơn cả yêu. Gặp nhau chẳng biết trước lần đó sẽ là lần cuối anh yêu một ai trên đời. Anh không còn mơ gặp và yêu ai được nữa, giờ anh đã có em đây rồi, cùng em đi hết quãng đường đời. Tình yêu trong anh vẫn luôn thầm lặng nhưng không có nghĩa không rộng lớn, chỉ là anh đôi khi khó nói nên lời, mong em hãy cảm nhận thôi. Cao hơn cả núi, dài hơn cả sông, rộng hơn cả đất, xanh hơn cả trời, anh yêu em, anh yêu em nhiều thế thôi. Vượt qua ngọn gió, vượt qua đại dương, vượt qua cả những áng mây thiên đường, dẫu có nói bao điều, cảm giác trong anh bây giờ có lẽ hơn cả yêu.
cả núi, dài hơn cả sông, rộng hơn cả đất, xanh hơn cả trời. Anh yêu em, anh yêu em như thế thôi. Vượt qua ngọn gió, vượt qua đại dương, vượt qua cả những áng mây thiên đường. Dẫu có nói bao điều, cảm giác trong anh bây giờ có lẽ hơn cả yêu. Trong anh bây giờ có lẽ hơn cả sông, rộng hơn cả đất, xanh hơn cả trời. Anh yêu em, anh yêu em như thế thôi. Vượt qua ngọn gió, vượt qua đại dương, vượt qua cả những áng mây thiên đường. Dẫu có nói bao điều, cảm giác trong anh bây giờ trong anh bây giờ có lẽ hơn cả yêu. Anh thương em rồi, đêm đêm trông đứng trông ngồi, tương tư chưa dám ngỏ lời, sợ làm phiền lòng em lắm em ơi. Hay mai sang nhà mang theo mâm bánh mâm trà, khoanh tay gật đầu thưa má, ba từ đây đẹp tình thôn gia. Nếu mà mình thương nhau thật lòng người ơi, mâm trầu buồn cao sẽ dây tơ hồng thành đôi. Cho dù ngày sau đời còn nhiều đổi thay, lòng này nguyện không nói hai lời, một mình em thôi. Anh thương là thương em nhất nha, rồi là không tách xa, luôn cho che cho em dù mai này gian khó hay sang giàu. Bên cạnh anh xin chớ lo, mưa dầm hay là nắng to, đã có đôi tay này dang ra ôm lấy em đây người ơi. Thương là thương em mãi thôi, mong ngày sau ta có đôi. Anh hứa không thay lòng, một lời xin hứa bên em trọn đời. Tơ hồng đang trên chúng ta, cao trầu đưa duyên thất qua, vậy là từ đây tụi mình về chung. Sao ta có đôi, anh hứa không...
lòng người ơi. Món quà quý giá nhất mà cuộc sống ban tặng cho chúng ta. Sau thời gian quen biết và tìm hiểu nhau, cô dâu Thanh Tú, chú rể Thanh Tú và chú rể và cô dâu Cẩm Hoa đã tìm được cho mình một bến bờ của hạnh phúc. Và đám cưới hôm nay là minh chứng cho tình yêu đó. Và sau đây, buổi lễ xin phép được bắt đầu. Hạnh phúc nhất trong ngày vui hôm nay, chúng tôi xin mời cô dâu Cẩm Hoa và chú rể Thanh Tú tiến về phía lễ đài ạ. Đề nghị quý vị bạn trong băng tròn hãy dành cho đôi nam và tâm gia nhân của chúng ta một tràng vỗ tay thật mãn nguyện quý vị. Miếng trần tặng nghĩa phu thê. Bây giờ cô dâu Cẩm Hoa đã có chú rể Thanh Tú là chồng. Kính thưa quý vị và các bạn, nước biển mênh mông không đông đầy tình mẹ, mây trời lầm lộng không phụ kính công cha, tần tảo sớm hôm mẹ nuôi con khôn lớn, mang cả tấm thân gầy cha che chở đời con. Cô dâu Cẩm Hoa và chú rể Thanh Tú có được ngày vui trọng đại hôm nay là nhờ công ơn sinh thành dưỡng dục vô bờ bến của nhân vật sinh thành đã nuôi nấng dạy dỗ cho đến khi trưởng thành. Và hôm nay cô dâu Cẩm Hoa và chú rể Thanh Tú đã tìm được cho mình một điểm dừng của hạnh phúc. Và để quý vị các bạn tiện theo dõi, chúng tôi xin được phép giới thiệu gia đình thông gia hai họ có ông Đỗ Văn Phương và bà Nguyễn Thị Thúy của ấp Phú Hiệp, xã Phú Hữu, huyện An Phú, tỉnh An Giang là song thân của cô dâu, kết thông gia cùng với ông Kiều Văn Tuấn và bà Đỗ Thị Ông của ấp Phú Hiệp, xã Phú Hữu, huyện An Phú, tỉnh An Giang là song thân của chú rể. Tiến về phía lễ đài à, trân trọng kính mời hai thông gia. Cô dâu Cẩm Hoa. Khát vọng của con tim, những dòng rượu đang chảy được ví như nước và mật ngọt. Chuyên về với nhau, cùng nhau bước đến mai sau. Thủy chung, chung thủy, sắc màu tình yêu. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
chào tạm nha quý vị ơi. Anh xin kim luôn bắn pháo. Rồi xin mời hai tham gia bước đến cùng cụm ly với nhau à. 1 2 3. Xin lời chúc cho mối tình thông gia ngày càng gắn bó thắt chặt keo sơn, rồi thể hiện qua câu hôm nay sum họp chúc mai tình trong một khắc nghĩa dài trăm năm. Đổ kiều kết nghĩa thông gia, cẩm hoa thanh tú dạng chữ đậm đà Nguyễn Trung. Tiếp theo trình là bàn uống rượu giao voi. Xin mời cô dâu cẩm hoa và chú rể thanh tú giao trang bà liễu diễn thiên rót vô bình ngọc kết duyên tương phùng. Gần cay muối mặn, xuân đừng quên nhau. Bánh này bánh nghĩa bánh tình, sáng như trăng sáng giữa mình với ta. Bánh này xin được cách xa, sáng như trăng sáng giữa ta với mình. Xin mời đội Thanh Lan và Tăng Nhân Nhân kể về bằng tiệc để đến thức vị quan khách quý mến của mình ạ. Bạn bè nó theo coi những ngày mai cưới giờ. Ê đừng nói xui,
cô bà chú để gặp mặt anh là hỏi khi nào thì mày mới rước dâu mới 30. Còn tụi ăn tụi chơi mà đâu dám tính tới chuyện gia đình mà xui ghê. Anh là dính với em tính ra duyên của hai đứa hỏi hàng. Theo anh lên xe cùng nhau mình đi ra mắt với họ hàng. Tích tích tình tan không khí hôm nay rộn ràng. Thêm dắt con dâu về nên xóm trên xóm dưới ai nấy cũng vui mừng. Còn cha anh cũng đã nói với anh tụi mày cưới nhau đi mọi thứ cứ để tao. Ra duyên tao mang theo trầu cao rất còn dâu ngoan về nhà. Thiệp mời đã xong quyết định làm đám cưới thôi. Họ hàng hai bên chấp nhận thì mình tới luôn. Lòng thì nồng nao đón chờ ngày qua rước dâu. Không vì một mai chúng mình sẽ là của nhau. Một hai ba dâu vui bia đi bạn ơi. Lớn bia đi bạn ơi. Cứ ngấp môi lại nhìn ngồi yên ở đây cho tao nhìn thấy. Tao lo cho tụi bay chơi hết đêm nay rồi về. Hôm nay ngồi đây hứa chờ cha mẹ xây dựng mai ấm con cháu sum vầy. Xây con đất tương lai khoai con sau lo mừng ăn nghĩ đến tương lai. Hết ngày hôm nay con xin khép lại. Một hai ba yo khui bia đi bạn ơi. Lớn bia đi bạn ơi. Cứ nhấp môi lại gần ngồi yên ở đây cho tao nhìn thấy. Tao lo cho tụi bay chơi hết đêm nay rồi về. Tích tình tan con khí hôm nay rộn ràng. Thêm dắt con dâu về nơi xóm chơi xóm với ai nấy cũng vui mừng. Còn cha anh cũng đã nói với anh tụi mày cưới nhau đi mua chiếc cái đế tao. Ra duyên tao mang theo trầu cao rất còn dâu ngoan về nhà. Bang. Woo!
giờ lành đã đến, em ơi đàn tay càng rượu giao bôi, quà mừng xin lễ trao tay nên duyên ngày ta có đôi. Bà con đông đúc chung vui anh mang kiều quá rước dâu, bồi hồi nhân cưới trao tay hạnh phúc răng lòng bắt đầu. Anh mặc vest em thì váy cô dâu, đưa em lên thuyền qua ta bước chung nhịp cầu. Cơn mưa hạnh phúc đã đưa mình đến bên nhau, cho hai chúng ta có một tình yêu nhiệm màu. Em đừng có xỉnh tiền mừng cưới chưa vui, đêm nay ta sẽ đồng phòng hoa chúc bao vui. Tranh thủ ra năm làm thêm cái đám thôi nồi, xuất sắc em ơi hai ta là nhất trần đời. Giờ lành đã đến em ơi đàn tay càng rượu giao bôi, quà mừng xin lễ trao tay nên duyên ngày ta có đôi. Bà con đông đúc chung vui anh mang kiều quá rước dâu, bồi hồi nhân trao tay hạnh phúc răng lòng bắt đầu. Ông tơ bà Nguyệt hôm nay cũng ghé sang thăm, pháo hoa rộn ràng ly cùng ly mà rần rần. Dàn nhạc sập sình vui cả xóm em ơi, biết bao nhiêu người mong được hạnh phúc như mình. Em đừng có xỉnh tiền mừng cưới chưa vui, đêm nay ta sẽ đồng phòng hoa chúc bao vui. Tranh thủ ra năm làm thêm cái đám thôi nồi, xuất sắc em ơi hai ta là nhất trần đời. Giờ lành đã đến em ơi đàn tay càng rượu giao bôi, quà mừng xin lễ trao tay nên duyên ngày ta có đôi. Bà con đông đúc chung vui anh mang kiều quá rước dâu, bồi hồi nhân cưới trao tay hạnh phúc răng lòng bắt đầu. Anh mặc vest em thì váy cô dâu, đưa em lên thuyền qua ta bước chung nhịp cầu. Cơn mưa hạnh phúc đã đưa mình đến bên nhau, cho hai chúng ta có một tình yêu nhiệm màu. Giờ lành đã đến em ơi đàn tay càng rượu giao bôi, quà mừng xin lễ trao tay nên duyên ngày ta có đôi. Bà con đông đúc chung vui anh mang kiều quá rước dâu, bồi hồi nhân cưới trao tay hạnh phúc răng lòng bắt đầu.
nàng rượu nồng trao tay vui biết mấy cô sao anh bảy thằng từ. Em ơi em đừng lo đừng suy nghĩ chi thêm nhiều, mình mơ tới đó là mình tới luôn em. Đầu năm hoa thắm xuân sang anh rước em về làm dâu, mong tình đôi ta sẽ bên nhau trăm năm hạnh phúc. Trời sẽ duyên thắm anh và em nên nghĩa phu thề, chẳng ai gian nan cúp liều tranh hai trái tim vàng. Mong đầu năm cuối năm thêm người, thêm niềm vui ngập tiếng cười trẻ thơ. Em đừng lo đừng suy nghĩ chi thêm nhiều, mình mơ tới đó là mình tới luôn em. Đầu năm hoa thắm xuân sang anh rước em về làm dâu, mong tình đôi ta sẽ bên nhau trăm năm hạnh phúc. Trời sẽ duyên thắm anh và em nên nghĩa phu thề, chẳng ngày gian nan cúp liều tranh hai trái tim vàng. Qua ba mùa trăng tình đôi ta thêm mong lâu, cầm tay nhau ta sẽ đi hết đến cuối cuộc đời. Dù nồng trao tay câu hứa trăm năm, ta sẽ thương nhau tới già. Có con trâu còn đang cay cày, có hàng giữa mắt trai gái làm chắc phát thiệt tha. Có anh và em sớm mong hai đứa chung một nhà. Nhìn nè bên cái sông đám cưới thiệt to, đôn pháo du quỳ hai bên họ chúc nhau rộn ràng. Tiếng hò tiếng hát nghe thắm tình ai gửi trao nhau. Em thấy nôn nao anh ơi anh tính thế nào? Về làm dâu miền Tây, em muốn về làm dâu miền Tây. Có thương là thương cho trọn, em ngại gì sớm nắng chiều mưa. Thương anh dù cho cách trở, vẫn một lòng chung thủy sắt son. Thương em anh đừng sợ khổ, có em là anh sướng nhất luôn. Ơi là ơi họ ơi, có con sông nước chảy đôi bờ. Ơi là ơi họ ơi, nhịp cầu tre lắc léo đưa dâu. Rước em về nhà anh mau mau, tháng năm chờ lắm ai đang lấp ló đứng chèo ở đầu ghe. Em thấy rộn ràng nghe hương thơm của lúa chín với cánh đồng thật bao la từ tình cảm lứa đôi mình. Em bỏ lại phồn vinh quen đi chốn xa hoa, người phương thắm đượm tình về gọi em là cô ba. Cô ba nón lá âu bà ba, không cần phải lấp lánh thưa cô ba cài lạ hoa. Về miền Tây đất nở phồn xa, con nước vẫn xuôi dòng điệu lý bài ca. Ơi hò ơi mình sẽ đắp nên duyên tình, mặc kệ bao ồn ào chỉ yên mình cho riêng mình. Mỗi ngày gà gáy tiếng anh đang ngoài bờ đê, việc nhà và bếp núc đến hoàng hôn lại trở về. Anh ơi ngày vu quy khắp cả sống đều tưng bừng, nguyện trăm năm đầu bạc chứ không có mà lưng chừng. Anh đưa em xuống thăm miền Tây, có cánh đồng xanh, có con trâu còn đang cay cày, có hàng giữa mắt trai gái làm chắc phát thiệt tha. Có anh và em sớm mong hai đứa chung một nhà. nhìn nè bên cái sông đám cưới thiệt to, đốt pháo du quỳ hai bên họ chúc nhau rộn ràng. Tiếng hò tiếng hát nghe thắm tình ai gửi trao nhau. Em thấy nôn nao anh ơi anh tính sao hả? Về làm dâu miền Tây, em muốn về làm dâu miền Tây. Có thương là thương cho trọn, em ngại gì sớm nắng chiều mưa. Thương anh dù cho cách trở, vẫn một lòng chung thủy sắt son. Thương em anh đừng sợ khổ, có em là anh sướng nhất luôn. Ơi là ơi họ ơi, có con sông nước chảy đôi bờ. Ơi là ơi họ ơi, nhịp cầu tre lắc léo đưa dâu. Rước em về nhà anh mau mau, tháng năm chờ lắm em xanh sao. Mong ước do đôi mình thắm nghĩa tình đầu bạc răng long. Về làm dâu miền Tây, em muốn về làm dâu miền Tây. Có thương là thương cho trọn, em ngại gì sớm nắng chiều mưa. Thương anh dù cho cách trở, vẫn một lòng chung thủy sắt son. Thương em anh đừng sợ khổ, có em là anh sướng nhất luôn.
Rồi hai cô dâu chú rể dịnh dịnh lên cái ly rượu nhìn ra anh nè. Thẳng thẳng lưng lên thôi. Rồi nhìn ra con nha ngoại ơi. 1 2 3 1 2 3. Dạ rồi. Chế ra lại. Chế đi. Rồi cung tay xá hai xá thì thôi với tú. Cung tay xá hai xá cần. Dạ rồi phần ông ngoại đã xong, mời ông ngoại về chỗ. Dạ ông nhận ngủ đi ông ơi, rồi nhìn ra con nha. Rồi 1 2 3 1 2 3. Dạ rồi. Rồi cung tay xá hai xá đi tú thôi. Dạ rồi thằng ông bà đã xong, con mời ông bà về chỗ. Chú Út đi mà không bắt chú Út vô gì chơi chết luôn. Rồi nhìn ra con nha. 1 2 3 1 2 3. Dạ rồi. Rồi xá hai xá đi. Dạ rồi phần hai chú đã xong, con mời hai chú về chỗ. Đúng rồi, vậy là gì cha mẹ nó vậy. Rồi cô chú nhận rượu một tay nhìn máy giùm con. Rồi con nha, 1 2 3 1 2 3. Dạ rồi hai ông bà cũng ly nhắm miếng rượu đi. Dạ rồi cho con hỏi phần cha mẹ cho con lại hay là chế xá. Cung tay xá hai xá, con ngồi đi cho đủ lại con. Đi. Con mình mà ở đó xá lại. Dịp hôm mình viết chung tên từ đây xong tôi quên kề bên nhiều mưa nắng ngập bụi cây đắng thương như tao quyết dâng lòng về quê nuôi cá chăn châu sau nhà mình trồng thêm rau bằng lòng anh mang con trâu sang đón em sẽ theo anh làm dâu anh ở nơi thành đô còn em miền quê xa xăm thương anh đêm đêm em mơ đôi ta kết tình trăm năm anh quen sống trong giàu sang em quen đời bao gian khó chỉ có trái tim thật thà yêu anh em hứa chung tình bằng lòng em đưa anh đi về với quê em ruộng đồng bao la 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 cỏ bay thẳng cành bằng lòng em đưa anh đi về với quê em một dòng sông xanh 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 bên cúp lều tranh dịp hôm mình viết chung tên từ đây sông tôi con kề bên dù mưa nắng ngập bụi cây đắng thương như tao quyết dâng lòng về quê nuôi cá chăn châu sau nhà mình trồng thêm rau bằng lòng anh mang con trâu sang đón em sẽ theo anh làm dâu. Kìa cô dâu về làng xinh thiệt xinh ai cũng ngắm nhìn chú rể quá trời đẹp trai mặc bộ áo vest như con bà hai đám cưới vui thiệt là vui nhìn xung quanh ai cũng tươi cười ai cũng ham mà ai cũng khoai nhậu tới sáng xong mình đi tán hai em theo anh làm dâu em đi theo anh làm dâu nha em theo anh làm dâu vậy em có đi theo anh làm dâu không em theo anh làm dâu vậy em đi theo anh làm dâu nha em theo anh làm dâu vậy em có đi theo anh làm dâu không nơi thành đô còn em miền quê xa xăm thương anh đêm đêm em mơ đôi ta kết tình trăm năm anh quen sống trong giàu sang em quen đời bao gian khó chỉ có trái tim thật thà yêu anh em hứa chung tình bằng lòng em đưa anh đi về với quê em ruộng đồng bao la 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 cỏ bay thẳng cành bằng lòng em đưa anh đi về với quê em một dòng sông xanh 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 bên cúp lều tranh
dâu nha. Em theo anh làm dâu, em có đi theo anh làm dâu không? Em theo anh làm dâu, em đi theo anh làm dâu nha. Em theo anh làm dâu, em có đi theo anh làm dâu không? Nhật bài tiền địa mình chừng cho lòng anh sơ mãi chung tình. Vì bài cao đường phù thấy ok anh đưa em về Vinh. Chờ ngày cây lúa đơm bông trình vàng, nhờ người mai mối anh qua đón nàng. Giờ lành thang tốt chân bước sang thăm, mong chầu buông cao hẹn ước trăm năm. Em ơi em có chi đâu mà lo, mưa hay nắng anh che giùm cho. Bao sương gió anh đâu ngày khó trao em một trái tim yêu thiệt to. Mai này thế gian thay đổi nhưng lòng riêng mình em thôi, thương em bên em đến hết cuộc đời. Em theo anh về đây đưa ta dừng xây ngôi nhà nó ấm, đâu mơ ước chi sang giàu chỉ mong đời ta luôn có nhau. Việc bay tiền địa mình chừng cho lòng anh sẽ mãi chung tình. Vì bãi cao đường phù thế ok anh đưa em về Vinh. Nhà ta thường nói có cưới vợ là cưới liền tay, chỉ để lâu ngày lỡ ai gánh gánh thập thò lấy mắt hồi nào không hay. Nên là chồng năm nay anh quyết mang cao chầu bước đến nhà em, vanh tay gạt đầu tia má và cho đôi trẻ một ngày nên duyên. Em ơi nói bao nhiêu là cho đủ tương, em mong em chắc đêm nay lại không ngủ nữa rồi. Ngồi lướt hình Facebook Instagram, cứ cái kia lên quay cho mắt vài kg. Lại đây nói nhỏ thương anh thì em chẳng thiệt gì đâu, sẽ thương sẽ chiều em tới bên từ khi còn trẻ cho đến lúc bạc đâu. Em ơi em có chi đâu mà lo, mưa hay nắng anh che giùm cho. Bao sương gió anh đâu ngày khó trao em một trái tim yêu thiệt to. Mai này thế gian thay đổi nhưng lòng riêng mình em thôi, thương em bên em đến hết cuộc đời. Em theo anh về đây đưa ta dừng xây ngôi nhà nó ấm, đâu mơ ước chi sang giàu chỉ mong đời ta luôn có nhau. Việc bay tiền địa mình chừng cho lòng anh sẽ mãi chung tình. Vì bãi cao đường phù thế ok anh đưa em về Vinh. Em theo anh về đây đưa ta dừng xây ngôi nhà nó ấm, đâu mơ ước chi sang giàu chỉ mong đời ta luôn có nhau. Việc bay tiền địa mình chừng cho lòng anh sẽ mãi chung tình. Vì bãi cao đường phù thế ok anh đưa em về Vinh. Xin kính trình nhờ quý vị nữ và khai hòa đến giờ phút này, mọi đại trang đã rút con về đến tận Phương Giang. Sau khi ổn định giờ lành đã đến, xin kính trình quý vị nữ và khai hòa thôi lâu bên thực hiện phần nghi thức lễ. Thứ hết là lễ thuận căn thuận lương, xin được chân thành kính mời cô nam chủ ngô ông bà Từ Văn Cúng Cổ Thị Công và bên nữ chủ ngô ông bà Đỗ Trân Phương Nguyễn Thị Quý. Xin được chân thành kính mời. Rồi hạ nhang xuống con lấy cái hình nha. Rồi nhìn thẳng máy con nha. 1 2 3 1 2 3. Dạ rồi. Dạ rồi, quay vô trong lại. Có
coi ngay chưa chú bà? Coi. Đời sư nữ đọc kính mời bên đăng chú hôn để chú hôn an toàn. Hay gọi đời sáng là để thủ công thủ lương là xong. Đến thần thân lan thân lương mấy ông bà đã quốc. Mời chú rể thân tú và cô dâu ẩn hoa. Rồi bước ra luôn kênh. Rồi quay vô trong lại Tú ơi. Sáng nay tân lan tân lương mãi ông bà đã quốc xong đến sáng hai sáng ông bà hiện tiền xin được kính thỉnh ông nội bà nội kính thỉnh ông ngoại bà ngoại đây cho tôi ra đây con thế thì ngồi đây luôn rồi dịnh lên đi rượu nhìn mẹ con nha rồi nội ơi con nè 1 2 3 một hai ba dạ rồi con này là cơm cơm được không rồi hai đứa lại con xá hai xá con à ok coi không phải có lời gì chúc cho hai cháu mình không nè có qua có camera chúc hai cháu chúc cho đó. Hai cháu sống với nhau trăm năm hạnh phúc rồi ông nội nè tôi biết ông nội dẫn nè con nước đây con nó lên rồi nhìn các con nha 1 2 3 1 2 3 dạ rồi 100% nha mời sáng hai sáng cho con à, xin hỏi ông bà còn không à ông bà ông nội ông ngoại ông chú rể ông tú nếu mà như không còn thì đến thằng cha mẹ rồi nhìn con nha cười tú 1 2 3 1 2 3 dạ rồi rồi cha mẹ nó con khá hai khá anh có xui trước chưa kìa à. Anh có xui trước chưa biết là mình mời bác xui chưa dân tộc sau khi làm lễ ông bà cha mẹ thân tổng lời cô cậu chú bác đầy dụng lễ lại cũng để thanh tú tổng lời cô cậu chú bác đầy dụng lễ lại cũng để thanh tú xin được mời quý vị kính chào bên trong để dùng để cho các cháu chân viên dụ lễ trời ơi cái người đẹp không được tự vô để chụp ảnh bên cái bên đây. Rồi mình nhận rượu đi cô ơi. Rồi nhìn thẳng ra con nha. 1 2 3 1 2 3 dạ rồi. 100% cái nọc em hơn chứ. Quá tuyệt vời. Gọt quả này là nhau của giả hải hả? Giả hải hả? Giả hải hả? Giả rồi cá hai cá nhận quà anh quay phim cho kỹ kỹ giùm em cái vàng mấy tờ coi giùm em không cái vụ này dễ kiểm lắm á tao sợ cái đó đỏ đó không biết có pha bạc không á để đây đi chị có lon gần biết lại giùm em biết lon gần cái gì vậy cho nó quay phim rồi có mấy loại còn gì nữa quay phim lại em anh trai là làm thơ ký gia đình luôn quy định các em dạ kêu luôn thơ ký luôn hả 5 triệu USD quên 5 triệu Việt Nam đồng
Đây, lên lên, chị được cảm ơn rất nhiều. Cảm ơn, tiếp theo mình sẽ ngủ thời gian nè. Ê, cưng. Mày quay sao mà nghe chăng cái tấm tiền nữa, nghe chăng cái tấm tiền, ăn ra nó dễ coi. Rồi, rồi nhìn nhìn cái máy con nha. 1 2 3 1 2 3. Dạ rồi. Cũng luôn ơi, giống tôi thôi. Rồi, rồi rất nhiều người biết theo là chưa mất tiền cái trời, chưa chừng. Gì chứ. Cái gì? Cái trời, cái trời. Đếm từ từ nha, coi nhìn lên với 20. Từ từ 2 triệu. Ghi sổ rồi, non lấy tiền nha. Có cái mặt không đấy? Có mặt không? Trời ai làm anh kìa. Rồi mình nhận rượu đi chị ơi. Rồi rồi nhìn nhìn máy em nha. 1 2 3. 1 2 3. Dạ rồi. Kiểm tra coi có màu không con. Tiền dễ kiểm cái đó tao quê. Không chờ đâu hả? Đi vô dùm mà xin cậu có mình cậu. Đi vô dùm, đi vô. Dạ rồi nhìn máy em nha. 1 2 3. 1 2 3. Dạ rồi. Ghi dùm 5 triệu. Nó tên chưa? 5 triệu ai đấy? Anh đếm còn cái máy rồi sao mà không biết kiểu. Anh xót sẹt không khẽ ra 5 triệu đâu chứ. Nó tên cho ta ghi dùm. Mình xách thẳng vô bếp luôn nè. Không được đâu, để đây đợi đi. Đây đỡ đi, chú nó đem vô. Rồi chú ngồi, chú ơi. Rồi rồi nhìn con nha. 1 2 3. 1 2 3. Dạ rồi. Nó tên cho ghi luôn nha. Có thể rồi. Tiếp theo là cứ lại dự quà đem cái tiền lên. Rồi. Vàng. Rồi rồi tất cả nhìn thẳng ra con nha. Rồi, sáng sáng vô chút xíu chị. Rồi, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Dạ rồi, cháu bà, ba cho chú để gì? Lê Xuy, cái thai cháu chăm năm anh Phúc nha. Rồi, mình đi vô. Cảm ơn những phần quà ý nghĩa, đặc biệt thì những lời chúc rất là tốt đẹp của các gì. Rồi, mời tiếp theo còn ai không à? Em mời thông gia đứng dậy chụp một tấm ảnh kỷ niệm bên hội ngày trai. Biết chừng cái gì lễ tạ khai họ và kính thức lễ bái đường những lễ thanh tú sáng chi cùng cho con bạc hoa đến từ phút ngày ông thành công tốt đẹp một lần nữa cùng bên thay mặt bên hội ngày trai xin được trân trọng cúng ơn bên hội ngày trai với lời về gốc và về phương chiêu đãi dùng của tiệc thay mặt xin được trân trọng cúng ơn. Làm dâu kéo theo đàn trai bưng mâm coi bói ngày ngày 25 đàn
tám chín tháng mười ngày có phục cưng nuôi tình mặn nồng yêu đậm sâu có đất tơ hồng thì cũng không làm cho ta xa cách nhau. Em trồng rau anh cắm câu tính toán trong đầu nhất quyết đưa em về làm dâu. Đến bao ngày xuân đi qua xin phép gia đình mẹ cha cho đón em về làm dâu, hai đứa sau này làm dâu kéo theo đàn trai bưng mâm coi bói ngày ngày hàng năm. Nặng ơn anh tới anh đón em về kết tình trăm năm. Gian nhạc sập xinh không khí tân hôn linh đình ai cũng xì xầm đôi mình nhìn tụi nó tinh bế bình à. Nhậu sáng đêm rượu 5 lít bia 50 lon động phòng ân ái lo quốc lo cây kiếm tiền nuôi con. Hai nhà ta nay thành xui thêm thằng cu hay cô công chúa lại càng vui. Lo làm ăn không lạt tiêu anh em chỉ cốt đừng du chơi bởi tôi còn vỡ yêu. Đến bao ngày xuân đi qua xin phép gia đình mẹ cha cho đón em về làm dâu, hai đứa sau này làm dâu kéo theo đàn trai bưng mâm coi bói ngày ngày hài lòng. Nàng ơi anh tới anh đón em về kết tình trăm năm. Yêu thương nhau từ lâu mà anh chỉ muốn yêu lại từ đầu, yêu em khi còn thơ yêu cho đến khi răng lòng bạc đầu. Em ơi em đừng lo kể bên em luôn luôn có anh khi một tấm luôn khi yêu ta cứu. Đến bao ngày xuân đi qua xin phép gia đình mẹ cha cho đón em về làm dâu, hai đứa sau này làm dâu kéo theo đàn trai bưng mâm coi bói ngày ngày hài lòng. Nàng ơi anh tới anh đón em về kết tình trong năm. Kính thưa tất cả quý vị, nói sao cho hết những niềm vui ngày hôm qua và niềm vui thực tại ngày hôm nay. Mà niềm vui nhất của gia đình đó là sự có mặt của quý vị, đó là một tình cảm yêu thương quý như là vàng ngọc mà quý vị đã mang đến cho gia đình. Và một lần nữa không quên thay lời gia đình bên đang chủ hôn, ông bà Kiều Văn Tuấn, Đỗ Thị Bông xin được gửi lời cảm ơn tình cảm yêu thương ấy. Quý vị kính mến, bây giờ thì một vài giây phút rất là tuyệt vời mà quý vị lắng đồng trước thời gian hướng mắt về sân lễ hòa bình của chúng tôi trong chương trình Gia Bắc Thông Gia Hai Họ và bằng chân rượu đào cho cha mẹ trong ngày lễ tân hôn. Và bây giờ chương trình của chúng tôi xin được phép bắt đầu. Kính thưa tất cả quý vị, dựng vợ gả chồng có quyền và trách nhiệm của bổn phận làm cha mẹ. Đưa trong đó kể đến công sanh thành dưỡng dục, có câu nước biển mênh mông không đông đầy tình mẹ, mây trời lồng lộng không phụ kính công cha. Thật vậy, núi kia có cao vẫn còn đo được, biển kia có lớn nhưng vẫn có bến bờ, nhưng công ơn của cha mẹ thì vô bờ bến. Chính vì lẽ đó trong ngày vui trọng đại ngày hôm nay không thể thiếu cha mẹ hay gia đình. Bây giờ cho phép mình đã được giới thiệu và xin trân trọng quý mình lên sân lễ bên nam chủ hôn, cũng là song thân của chú rể Kiều Thanh Tú, và bên nữ chủ hôn cũng là song thân của cô dâu Đỗ Thị Cẩm Thoa. Xin được trân trọng quý mời ông bà Kiều Văn Tuấn, Đỗ Thị Bông, và trân trọng quý mời ông bà Đỗ Gia Khôn, Nguyễn Thị Tý nắm tay chị lên coi hết rồi. Quý vị ơi, trân trọng với tay để chúc mừng. Tình yêu như là một quả ngọt, tình yêu như một dòng suối mát, tình yêu là một mái ấm gia đình mà tất cả mọi người chúng ta ai ai cũng đều mong muốn có được. Và trên thực tế hôm nay và mãi mãi đến hình sao, tình yêu ấy, hạnh phúc ấy đến với đôi bà trẻ xuất hiện trên sân lễ ngay sau đây. Mà quý vị hướng mắt về tổng trạc chào đón, cùng chào đón đôi tân lang tân nương xinh đẹp nhất, lộng lẫy nhất, duyên dáng nhất và ái nhất và hạnh phúc nhất. Mời chú rể Kiều Thanh Tú và cô dâu Đỗ Thị Cẩm Thoa. Cảm ơn đời thiết đi cùng, bên chàng thiết có thiên đường tình yêu với bay một nhà.
với nữ chủ hôn ông bà Đỗ Văn Phương, Nguyễn Thị Thúy, thay mặt âm thanh ánh sáng trọng hữu dịch vụ thả nấu bảy côi, cùng tất cả các ekip quay phim nhiếp ảnh Kiệt Quyển cùng với Văn Thọ, xin được gửi đến toàn thể quý vị khách quý văn viên hai họ có mặt trong buổi lễ thân hôn của chú rể Thanh Tú, sánh viên của cô dâu Cẩm Thoa, với lời chúc sức khỏe, lời cảm ơn chân tình và lời chào mừng nồng nhiệt nhất. Quý vị có câu ai khiến bắt diệt cầu cho đôi trẻ được gặp nhau, có phải chăng ông tơ khéo bắt diệt cầu để cho bà quyền kết cầu xe duyên, trai tài thì gặp gái thì quyên, đẹp đôi vừa lứa đền duyên sắc đầm. Kính thưa tất cả quý vị, tình yêu bắt đầu từ ánh mắt và môi nụ cười và nhịp đập của hai con tim, và trên một thời gian biết nhau tìm hiểu nhau, mối tình trong sáng của Thanh Tú Cẩm Thoa hôm nay đã đơm hoa kết trái, và đặc biệt qua mối duyên thân thiện gắn kết giữa hai gia đình. Kính thưa tất cả quý vị, hôm nay ngày 23 tháng 8 năm 2024, càng ngày 20 tháng 7 âm lịch năm Giáp Thìn, chúng tôi xin tuyên bố ngày bà ông bà Kiều Văn Tuấn, Đỗ Thị Băng đã chính thức kết thông gia cùng ông bà Đỗ Văn Hương, Nguyễn Thị Thúy, cũng là người ngụ cùng thôn ấp Phú Hiệp, xã Phú Hữu, huyện An Phú, tỉnh An Giang, về bên của báo tin và tổ chức ngày lễ tân hôn tác hợp cho hai con Thanh Tú Cẩm Thoa nên nghĩa vợ chồng. Có câu 10 năm mới có một ngày, mà ngày đẹp nhất là ngày hôm nay. Hôm nay xuân hợp chúc mai, tình trong một khắc nghĩa dày trăm năm. Quý vị ơi, tôi đã phát tay đi chúc mừng được không ạ? Cảm ơn quý vị rất nhiều. Tiếp theo chú đã mời hai con bước đến hát gửi tình yêu. Khi hai ta về một nhà, khép đôi mi cùng một giường, đôi khi mơ cùng một giấc, thức giấc chung một giờ. Khi hai ta chung một đường, ta vui chung một nỗi vui, nước mắt rơi một dòng, sống chung nhau một đời. Vẫn ánh mắt này sáng long lanh như trời cao mây trắng trong lành, đến hôm nay anh vẫn chưa thể tin em đã về đây với anh. Như những lúc đứng dưới mái trường xưa, cùng từng xe dây gốc kê trú mưa, đến hôm nay ta đã chung một lối, anh không còn phải đi xa đón nữa. Ta giờ đây chung trên mây, ta cùng đón tương lai, ta cầm tay ta cùng vui say trên bước đường dài. Có câu ơn cha lành cao niên non thái, nghĩa mẹ hiền sâu thừa biển khơi, dù cho chân cả cuộc đời cũng không đáp nổi ân tình mẹ cha. Để tỏ lòng hiếu kính công ơn ấy, hôm nay mời hai con dân rượu cho cha mẹ. Tân lang tân đưa chú rể Thanh Tú và cô dâu
con cẩm thoa. Hai con ơi, việc làm của hai con đáng được nhanh cho vườn hoa hạnh phúc, làm đẹp mặt rỡ mày của cha mẹ hai bên. Lời cảm ơn tình cảm yêu thương của hai con đã dành cho cha mẹ đáp lại tình yêu thương ấy. Và nghi thức lễ ra mắt hai họ đã hoàn tất. Em xin được phép được mời bên nam chủ hôn và nữ chủ hôn về quốc học về khu chiêu đãi. Trước khi đề người quốc học về khu chiêu đãi tạo một cái hình ảnh đẹp, em mời anh Phương và anh Tuấn bắt tay với đạo diễn xuống trước nè. Dù ai nói vẫn nói quanh bằng lòng, tay ấy tán vợ tán chồng, thì chung chúc gửi trò đời bên nhau. Một lần cắt bánh một lần yêu, hai lần cắt bánh bên nhau trò đời. Tú ơi, xây xa qua tặng cho cô dâu nụ hôn được không con? Hay quá tuyệt vời. Kính thưa tất cả quý vị, ông bà ta có câu tay vương nghĩa muối chấm gừng, mà gừng cay muối mặn xin gừng phụ nhau. Kể từ đây trở về sau, Thanh Tú Kim Thoa bên nhau trọn đời, trong cuộc sống cùng nhau chia ngọt sẻ bùi. Mời hai con chúc bánh cho nhau. Bánh này ta tặng cho nhau như tặng cả tấm lòng thủy chung. Đời Tú ơi, trời ơi, tiên nước rung thành thật gì đó. Đẹp hơn vui quá, tung tăng quá, nói với chú Đặng cái gì con nhớ không? Quên rồi phải không? Kính thưa tất cả quý vị, trong cuộc sống của mỗi người chúng ta, nếu như ai đó đạt được một cái hoài bão lớn nhất, một cái niềm vui lớn nhất ở trong đời, đó là một niềm vui phải nói là tuyệt vời. Và đặc biệt hôm nay là Thanh Tú đã chọn một cái niềm vui ấy, đó là một người vợ rất là xinh. Trong ngày vui trọng đại ngày hôm nay, có cái món quà gì thật ý nghĩa tặng cho cô dâu mình không, là tặng cho vợ yêu không? Chú để Thanh Tú đã có, chú Đặng ơi, nụ hôn. Trước mắt là nghệ sĩ nhiếp ảnh anh Thọ cùng với chiếc thuật camera Kỳ Quyển, hai đứa đứng nhìn nhau tạo một tấm ảnh đẹp, tạo một clip thật tuyệt vời. Đây là chú Đặng đứng đến ba nha. Một, hai, chuẩn bị. Chuyện nhỏ to công việc vẫn còn văng vẳng bên tai. Này anh hôm nay anh có thể về về nhà sớm hơn, buổi tối hôm nay có món anh thích cả nhà chờ cơm. Em ơi hôm nay anh về muộn đang vội đến phòng thu, bản tin thời sự và mic tape vẫn còn đang ngấp ủ. Anh biết từ khi lấy em anh chẳng mấy khi phụ em được việc nhà, cuối tuần vẫn bị hoa đỏ chẳng cùng em được chuyện gần xa. Thêm ngày lo viết câu hát về người ta từ hơi bao đầu, đi diễn chỗ này chỗ kia tối về với em cũng chỉ có tay không. Cảm ơn em vì như tháng ngày qua em đã đến bên anh, cảm ơn em đã là hậu phương cho ước mơ trong anh. Xin lỗi em vì như tối em thức muộn nhịn đói chưa cơm, anh rất yêu em và con bà này anh xin đưa tặng hai mẹ con giàu. Khi hai ta về một nhà, khép đôi mi cùng một giường, đôi khi mơ cùng một giấc, thức giấc chung một giờ.
khi hai ta chung một đường, ta vui chung một nỗi vui, nước mắt rơi một dòng, sống chung nhau một đời. Khi hai ta chung một nhà, khép đôi mi cùng một giường, đôi khi mơ cùng một giấc, thức giấc chung một giờ. Khi hai ta chung một đường, ta vui chung một nỗi vui, nước mắt rơi một dòng, sống chung nhau một đời. Rồi em biết phải làm sao, chuyện mình trâu cao anh tính thế nào. Mà bà vừa nói với em, ngày mai có người qua xem người ta muốn cưới em. Thấy anh mang trâu cao nhanh nhanh đi qua nhà em, xui giá hai bên nhất trí để hai đứa vui. Hạnh phúc quá to, về quê thì đâu có lo cơm cánh chua cá kho, cuộc đời thiệt là hết đi. Mình cưới nhau là đúng vậy, quý vị quan khách hãy mau tập trung và ổn định lại chỗ ngồi của mình. Đây là cưới của chúng tôi, xin phép được bắt cà bắt ca mà bắt đầu nè, bắt bắt cây mà bắt đầu nè, bắt bắt cây mà bắt đầu nè, yeah. Cô dâu chú rể hãy mau lại đây làm lễ, hai phút nữa là mình trễ. Tôi đây chính là MC duyên dáng mà mọi người vẫn cần kể, thuê tôi rap đâu có dễ, tiền bạc phải là một ế. Chúc cho cô dâu chú rể trăm năm hạnh phúc con cái một bề. Lỡ thương anh rồi em biết phải làm sao, chuyện mình trêu cao anh tính thế nào. Mà bà vừa nói với em, ngày mai có người qua xem người ta muốn cưới em kìa. Thấy anh mang trêu cao nhanh nhanh đi qua nhà em nè, xưa giá hai bên nhất trí để hai đứa vui nha. Hạnh phúc quá to, về quê thì đâu có lo cơm canh chua cá kho, cuộc đời thiệt là hết ý. Mình cưới nhau là đúng vai, chỉ ông kết đôi ta lại, nhân gian đeo tay là phu thê mình cùng giao bài. Pháo hoa tưng bừng vui như là mùa xuân, giấc mơ nồng cháy khi quyên ngó giờ đã xuân về. Mình cưới nhau là đúng vai, chỉ ông kết đôi ta lại, nhân gian đeo tay là
cứ em mấy sông cũng lội, dù cho mấy núi mấy đều cũng qua. Đưa tay anh dắt về nhà ra mắt thư ba thư má chuyện của chúng ta. Giờ chỉ cần em gật đầu đồng ý, giàu sang phú quý không hứa à nha. Chỉ có sẵn đây một thằng rể quý, không hề gái gú hút thuốc và men. Anh 30 thì em cũng 23 rồi, chẳng chờ gì nữa tính chuyện mình đi thôi. Kiếm mong thầy nào chọn ngày hay hay, dẫn hai bà má con dế mình đi coi. Thương em thì trên đời ai bằng anh đâu, chuyện giặt giũ cơm nước anh lo hết. Dù mệt mỏi kiếm tiền phải tranh nhau, nhưng mà bước về nhà thấy em vui như tớ. Cho đến năm nay để được hốt em về Vinh.